Chào mọi người! Bắt đầu với video mới đầu tiên của mình thì mình sẽ review bộ màu White Nights 24 màu này. Mình mua bộ Fantasy Sets, hộp gồm có 24 pans và bây giờ chúng ta cùng mở hộp thôi nhé. Và chắc hẳn các bạn thấy lạ vì sao màu không có trong hộp đúng không? Do là hộp của hãng hơi cồng kềnh và không giữ được màu chắc nên mình đã chuyển sang hộp trước đây 48 màu. Hộp khá là chắc chắn và tiện lợi. Mặc dù là mình đã dùng hơi lâu và với chiếc palette nó hơi bẩn nhưng mà đủ cho 24 màu full pan. Về thiết kế bao bì thì khá là đầy đủ. Với đằng trước là bìa minh họa, logo hãng và tên set màu. Ở cạnh thì có thông tin công ty, nhà sản xuất. Mặt sau có bảng màu và mỗi ô màu đều có tên màu, tên pigment, độ chịu sáng và độ trong suốt. Pan của hãng được thiết kế dưới dạng full pan, 2,5ml, chứa đầy màu và có logo in chìm tên Saint Petersburg ở đáy pan. Và giờ thì cùng swatch màu thôi. Trong lúc swatch màu thì mình sẽ nói tổng quan và review nhé. Đầu tiên về hãng. Nevskaya Palitra là hãng họa phẩm phổ biến ở Nga, cũng nổi tiếng nữa, được thành lập vào năm 1934. Nhà máy sản xuất màu nằm bên sông Chernaya và được xây dựng bởi nhà công nghệ Julius Friedlander. Có điều thú vị là ông là người Anh, không phải người Nga. Hãng đã có kinh nghiệm làm màu tận 85 năm làm màu rồi đấy mọi người ạ. Hãng có 3 loại màu nước, White Nights, Ladoga và Sonnet. White Nights và Ladoga là hạng Professional, còn Sonnet là hạng Student. Kia là hạng sinh viên, hạng học sinh viên đấy. Điểm khác biệt giữa White Nights và Ladoga thì White Nights là extra fine, còn Ladoga là fine rồi, nó không có extra gì cả. Màu White Nights được làm từ các hạt pigment mịn và chất kết dính từ keo cao su tự nhiên trên tên gam Arabic. Mình dựa theo website của hãng nhé. Các hạt sắc tố của White Nights được nghiền rất kỹ, tạo độ đậm đặc và lên màu tốt, ngay cả khi đã hòa vào với nước. Hãng còn nói độ chịu sáng của màu lên đến 100 năm cơ. Hiện giờ mới đang test độ chịu sáng nhưng mà không biết mình có sống nổi đến 100 năm không nữa. Hiện giờ White Nights đã có tận 83 màu, chưa kể đến tông pastel mới của hãng. Còn về câu hỏi màu White Nights và Leningrad có khác nhau hay không, thì mình xin trả lời là cả hai hoàn toàn giống nhau nhé. Một là bản quốc tế và kia là bản nội địa. Và bây giờ đến review cá nhân. Mình mua bộ 24 màu. Đó là bản Fantasy Sets. Ngoài ra còn các bản Landscape Set cơ. Nhưng mà bản mình là có màu trắng và bản màu khác, bao gồm có Zinc White, Lemon, Cadmium Yellow Medium, Naples Yellow, Golden Deep, Cadmium Orange, Vermilion Hue, Cadmium Red Light, Ruby Direct, Quinacridone Rose, Quinacridone Lilac, Cerulean Blue, Bright Blue, Ultramarine Blue. Mệt quá, mọi người lên mạng tìm bảng màu nhé. Có hết trên website của hãng đấy. Mình thấy màu rất đậm đặc, dẻo quánh do có mật ong trong binder và Rivet lấy màu rất tốt luôn các bạn ạ. Chỉ cần 2 đến 3 quệt hay chỉ là 1 đến 2 quệt thôi là các bạn đã lấy đủ màu để dùng rồi. Bảng màu của mình có 19 trên 24 màu là single pigment, còn lại là multi pigment. Single pigment là gì và multi pigment là gì? Single pigment là những màu được trộn lại bởi một sắc tố. Multi pigment là những màu trộn lại bởi nhiều sắc tố từ 2 đến 3 hoặc thậm chí là 4. Mình rất thích bộ này vì có nhiều màu single pigment, vì nếu các bạn trộn các màu đó lại với nhau, màu được trộn sẽ trong hơn và không bị đục như các multi pigment trộn lại. Có một điểm trong cái bảng màu của White Nights 24 màu này là Naples Yellow có tận 4 pigment trộn lại nhau cơ. Cho nên các bạn nào mua là khá để ý khi trộn màu này với các màu khác nhá. Nó sẽ khá là đục ấy. Màu hòa với nhau khá là tốt. Ví dụ như sắp tới đây khi mình swatch hết bảng màu này là mình sẽ thử kỹ thuật wet on dry và wet on wet. Bây giờ các bạn hãy thưởng thức hết cái màng swatch này nhé, xong rồi mình sẽ nói chi tiết sau.
độ loang màu thì White Nice thực hiện khá là tốt. Ví dụ như là khi mình kỹ thuật hòa màu ấy nhở. Thực hiện kỹ thuật wet on dry đây, như các bạn thấy, mình thấy là màu hòa vào nhau rất là tốt luôn. Nhưng mà do là có khi là kỹ thuật này mình dùng không được tốt ý, với cả giấy cũng mình test cũng là giấy hạng học sinh. Và bây giờ cùng thử wet on wet nhé. Màu loang khá là tốt đấy, các bạn nhìn này. Và màu loang vào nhau dưới dạng wet on wet cũng khá là tốt luôn. Có một đặc điểm mình thấy rất là thích ở bộ màu White Nice, đó chính là cắt tông xanh nước biển. Mình dùng màu bright blue và có thể là ultramarine ý. Và mọi người xem này, độ loang của màu rất là tốt luôn, nhất là những tông xanh ấy. Màu họa sĩ yêu khác các bạn ạ. Và giá cả của màu White Nice rất là mềm, vừa là hàng họa sĩ và giá cũng là mềm nữa, nên có việc gì không mua nhỉ. Vừa túi cho các bạn học sinh sinh viên muốn chuyển sang giai đoạn chuyên nghiệp hay muốn phát triển trình độ màu nước ấy. Và bây giờ thì mình sẽ vẽ một bức tranh sử dụng màu nước này nhé. Bây giờ thì voiceover của mình bây giờ đã đến hết rồi. Thưởng thức cái quá trình mình vẽ bức tranh bằng màu White Nice.